Cây giáng ma sử. Trong Thánh ngôn hiệp tuyển, quyển 1, đàn ngày 22 rạng ngày 23 tháng 4 năm 1926, tức ngày 11. Rạng ngày 12 tháng 3 năm Bính Dần, Đức Chí Tôn dạy ba vị tiền bối Lê Văn Trung, Lê Văn Lịch, Cao Quỳnh Cư, ba con nghe dạy cuộc sách Thiên Phong. Về phần tiền bối hộ pháp Phạm Công Tác, thầy dạy, Cư, nghe dặn, con điệu Tác tắm rửa sạch sẽ, điệu nó lựa một bộ quần áo tây cho sạch sẽ, ăn mặc như thường, đội nón. Cười, đáng lẽ nó phải sắm khôi giáp như hát bội, mà mắt nó nghèo, thầy không biểu, bắt nó lên đứng trên, ngó mặt ngay vô ngôi giáo tông, lấy chính tức vải điều đắp mặt nó lại. Rồi thầy dạy tiền bối Lê Văn Lịch, con viết một lá phù giáng ma sử đưa nó cầm. Theo lời dạy trên, thì giáng ma sử là lá bùa, phù. Nhưng một vài tác giả giải thích nó là một món binh khí có hình cái chày, cũng là một bụ bối của Đức Hộ Pháp để đánh dẹp tà ma, quỷ quái. Có bạn đạo hỏi, giáng ma sử là bùa hay là binh khí, có cần viết hoa không? Tôi tuần tự trả lời như sau. 1. Giáng ma sử, tiếng Hoa gọi là Rom Mo Chu, cũng gọi là hàng ma sử, bởi vì chữ Rom đọc là giáng, còn đọc là hàng. Giáng ma, hàng ma, nghĩa là khuất phục, chế ngự tà ma, yêu quái. Sử, nghĩa là cái chày, chính vì nghĩa này mà có người giảng rằng giáng ma sử là món binh khí có hình thù giống cái chày. Thực ra, xem ảnh minh họa dưới đây, chúng ta thấy nó chẳng giống cái chày giả gạo, chày giả thuốc bắc, hay chày giả tiêu chút nào cả. Hình trên đây chụp cây giáng ma sử mà nghệ sĩ tuồng Trung Quốc hiện còn sử dụng. Tôi tìm được hình này tại địa chỉ giới thiệu các đạo cụ là vũ khí của nghệ thuật tuồng Trung Hoa. 2. Rõ ràng giáng ma sử là tên gọi một món binh khí, cũng như đao, kiếm, giáo mát, trường thương, búa, chùy, câu liêm, vân vân. Vì vậy, nó là danh từ chung, không cần viết hoa. 3. Trong truyện Phong Thần Diễn Nghĩa, tương truyền, do Hứa Trọng Lâm viết, có nói tới vị tướng Vi Hộ, tiếng Hoa đọc là Quê Hu, theo giúp Khương Tử Nha, nhà Tây Chu, đánh tan quân nhà Thương, vua Trụ. Binh khí của Vi Hộ là giáng ma sử. Một văn bản của người Hoa viết, Vi Hộ, binh khí thị giáng ma sử, ban trợ Khương Tử Nha phụ trợ Tây Chu, diệt Liễu Thương Triều. Tại văn bản đó, họ minh họa Vi Hộ vác giáng ma sử, và nhìn nó chẳng giống cái chày tí nào, ảnh trên, bên trái. 4. Người Trung Hoa đồng hóa Vi Hộ với hộ pháp Vi Đà, tiếng Hoa đọc là Westu, thường thấy tranh trong kinh Phật, và tượng trong chùa Phật. Do đó, hộ pháp Vi Đà cũng vác giáng ma sử đánh dẹp quỷ ma, bảo hộ người chân tu, bảo hộ chánh pháp. Từ niềm tin này của họ, chúng ta hiểu vì sao trong kinh cúng đại tường của đạo Cao Đài có câu giáng linh hộ pháp Vi Đà. Chuyển cây ma sử đuổi tà trục tinh. 5. Cuối cùng, giáng ma sử tại sao lại là lá bùa, phù, tiếng Hoa đọc là phu, như Thánh giáo thầy dạy ngày 22 rạng ngày 23 tháng 4 năm 1926. Ngày nay, viếng đền Thánh Cao Đài Tây Ninh, nhìn về Hiệp Thiên Đài ta đều thấy pho tượng tiền bối Phạm Hộ Pháp mặc khôi giáp như hát bội. Thật ra, lúc còn tại thế, tiền bối Phạm Hộ Pháp đã từng mặc khôi giáp đứng trên đài sen, và tạp chí ảnh Life nổi tiếng của Mỹ đã chụp rất đẹp. Trong ảnh này, hình trên, ảnh phải, tiền bối Phạm Hộ Pháp không dùng cây giáng ma sử, và có vẻ như đang dùng một thanh kiếm. Trở lại với đoạn Thánh giáo thời khai đạo, thầy thương Phạm tiền bối nghèo, nên không buộc sắm khôi giáp mà cho phép mặc âu phục bình thường, đội nón, chứ không đội mão. Đã không buộc mặc khôi giáp và khỏi đội mão, thì chẳng lẽ không miễn luôn món binh khí giáng ma sử? Vâng, thầy đã miễn cho món binh khí vật thể hữu hình, nhưng không thể miễn món bụ bối mà hộ pháp cần phải có để chế ngự tà ma. Thế nên thầy dạy tiền bối Lê Văn Lịch viết 3 chữ nho giáng ma sử, Rom Mo Chu, làm lá bùa trao cho Phạm tiền bối cầm trong tay, thay cho món bụ bối. Do ân điển, quyền phép thiên liêng ban bố,
lá bùa hôm đó có đủ oai lực nhiệm màu thay thế cho cây giáng ma sử để chế ngự tà ma. Tóm lại, giáng ma sử là binh khí, là bửu bối của hộ pháp. Chỉ một lần duy nhất nó được thay thế bằng lá bùa như đã nói trên, bản thân giáng ma sử không phải là lá bùa. Huệ Khải. Ngày 16 tháng 12 năm 2013,